Im á. Ghế nó gãy sao mà bỏ đây vậy? Dạ? Ghế nó gãy xong trọng này. Ghế đó nó sắt đôi của anh, nó bị gãy một cái chân này anh. Than 2 lít rượu, 3 lít rượu với lại một gói mì chính. Chắc ăn rượu. Gọi nó cắt cái này nó vừa đấy. Bỏ ra đi, khói. Giá xong em mới bắn mồ hôi. Con cái hả? Con này 20 phút, 25 phút. Chắc con này nướng dừ cho vừa xuống tới đây là chín. không, để có than cái mình nướng riu riu thôi là vừa. Đẹp rồi đó.
cái tí nữa đi. Dạ anh mua gì mua ở đây em làm con vịt 4 cân thôi, nửa nướng nửa nấu măng thôi, với lại được 2 bát tiết canh. Đấy, chết con này. Con kia bị bệnh. Cái này chết đúng không? Đặt trước rồi chứ, mấy khi khách quý đến chơi phép chia thang máy. Mỗi người một cục gạch. Còn không thì lấy cái kéo để cắt thôi. Kéo để cắt. Hãy coi lại cái cách ăn lẩu bò mà chơi cái nồi. tí là ta Bỏ đâu vô trong? Còn nằm đây kia. ta lấy cái nồi nhỏ ta múc dần vào ăn chứ. Từ. Sao? Quay cái này nè. Đừng cho đâu. Ủa toài đi xuống đi quay video đi quay đi chứ. Đó. Tiếp kia rồi. Ủa, mấy nó quay vậy đi quay đâu? Cái miệng em quay đó. Cái này để làm vừa chiếc canh đi. Vừa chiếc Chạy đây nhỉ. Nó phải xị đầy nhìn họ nhá, đã nhá gãi mình chắc ngủ ngủ tỏi là. Xong rồi. Cô vừa tết cô vừa. Lên, với bạn. Vừa vừa luôn. Ngon, rất ngon. Đây còn một cái. Khi mẹ nói nào.